Xin chào các bạn. Hai anh em nhà Đông Nam Á là Campuchia và Anh Thái Lan đã va nhau vì một vài xích mích. Từ chuyện giành đền thờ cho đến chuyện chia sẻ bí mật của đối phương cho người khác biết. Để rồi khi căng thẳng đến đỉnh điểm, xung đột nổ ra, tất nhiên ai cũng chuẩn bị hàng nóng để thực hiện tự vệ và tấn công khi cần thiết. Nhiều người cho rằng quân đội Thái Lan vượt trội hơn quân đội nước láng giềng Campuchia về cả quân số lẫn vũ khí. Vậy bạn cho rằng ai sẽ hơn ai? Và đáp án như thế nào? Hãy cùng Thế giới hôm nay đo so dàn vũ lực của cả hai nước và khả năng nước nào toan nếu cuộc chiến thực sự nổ ra nhé. Đo dàn vũ khí chủ lực. Đã là năm 2025 nên khi nổ ra chiến tranh thì hỏa lực và không lực là những thứ được quân đội các nước sử dụng trước nhằm đảm bảo tỷ số quân lính và hạn chế thương vong. Đây cũng là lý do mà Thái Lan đã điều động tiêm kích đến khu vực chiến sự khi xung đột xảy ra. Hiển nhiên, Campuchia cũng sẽ không chịu lép vế trong cuộc leo thang căng thẳng này. Vậy thì hãy cùng nhìn xem bên nào hỏa lực mạnh hơn nhé. Xe tăng. Về xe tăng chiến đấu, Thái Lan có vẻ chuộng hàng Made in China nên từ năm 2017 đã nhập 28 chiếc VT4 từ Anh tập. Đến năm 2019, tàu thêm 14 chiếc nữa. VT4 được Trung Quốc giới thiệu là lấy cảm hứng từ T-72 của Liên Xô. Theo thuật ngữ Việt thì là đạo và nâng cấp từ T-72 và nguồn hàng từ Romania, một quốc gia châu Âu, bán T-72, bán luôn tài liệu kỹ thuật. Và theo các chuyên gia thế giới, VT4 được đánh giá ngang T-90A của Nga và xém bằng M1A1 Abrams hàng xuất khẩu của Mỹ. Bên cạnh đó, Thái Lan còn trang bị xe tăng T-84 Oblot của Ukraine. Chiếc này có thể nói nhỉnh hơn cả T-90A và tương đồng T-90M của Nga. Còn về Campuchia, số lượng xe tăng khoảng 644 chiếc, nhiều hơn Thái 635 chiếc. Tuy nhiên, chủ yếu xe tăng T-55, T-54, Type-59 từ những năm 1950 đến năm 1960. Hầu hết đã quá hạn sử dụng và chỉ hoạt động được khoảng 200 chiếc. Còn mấy trăm chiếc đang chất đống, chờ hai cha con kỹ sư Việt Nam Trần Quốc Hải qua phục chế. Nhưng với những cỗ máy này, nếu ra chiến trường, liệt sĩ nào dám lái đối đầu VT4 của Thái mới là vấn đề. Máy bay tiêm kích. Ở trên không, bạn sẽ thấy rất rõ sự chênh lệch về thực lực giữa hai quốc gia có cùng khu vực. Trong khi Thái Lan sở hữu hàng chục tiêm kích hiện đại như F-16 Fighting Falcon, JAS-39 Gripen và đội bay mạnh nhất nhì Đông Nam Á, thì Campuchia lại không có bất cứ máy bay tiêm kích nào. Giờ mà có đi mua máy mới, chắc cũng không ai biết lái. Hiện tại, Campuchia chỉ trang bị 16 chiếc máy bay trực thăng, gồm 6 chiếc Mi-17 từ thời Liên Xô và 10 chiếc Z9 của đàn Anh Trung Quốc. Với số lượng này mà đem ra đọ với F-16, chắc chỉ trong vòng một nốt nhạc, Thái Lan sẽ lụm không còn một chiếc. Nói về máy bay đúng kiểu, một anh chơi đồ công nghệ, còn một anh chơi đồ sưu tập đồ cổ, thì bạn biết cái kết ra sao rồi. Sức mạnh lục quân. Nếu nhìn vào ngân sách đầu tư cho quốc phòng, thì phần nào chúng ta cũng hình dung được sức mạnh lục quân của cả hai nước. Theo tờ Reuters đưa tin, năm 2023, chính quyền của ông Hun Manet đã chi 1,3 tỷ đô, tương đương hơn 33.000 tỷ đồng cho công tác quốc phòng. Trong khi Thái Lan chi tới 5,73 tỷ đô, tương đương gần 149.000 tỷ. Tính ra ngân sách Thái dành cho quốc phòng gấp gần 4,5 lần của Campuchia. Nhưng nếu so với nước ta
thì ngân sách này vẫn thua các bạn nhé. Năm 2025, nước ta chi hơn 10 tỷ đô, trên 270.000 tỷ để đầu tư cho trang bị, khí tài quân sự hiện đại để củng cố nền quốc phòng vững mạnh hơn. Xe bọc thép. Nói về sức mạnh quân sự thì xe bọc thép là loại phương tiện không thể thiếu. Hiện Thái Lan sở hữu khoảng 400 xe tăng vẫn còn hoạt động tốt, cùng với 1.200 xe bọc thép chiến đấu. Những dòng xe cực mạnh của Thái tiêu biểu như BTR 3E1 là xe chiến đấu bộ binh của Ukraine với mô đun tên lửa chống tăng, được mệnh danh là những gã khổng lồ trên chiến tuyến. Với số lượng xe bọc thép chiết giáp chở quân và xe chiến đấu bộ binh khủng như vậy, Thái Lan dư sức sang phẳng mọi mặt trận ở Đông Nam Á. Trong khi Campuchia chỉ vỏn vẹn 200 chiếc xe tăng còn nổ máy được, nhưng lại gần như không thấy xuất hiện, chắc tối ngày chỉ nằm ở nhà kho. Kinh tế khó khăn, Campuchia không thể trang bị những chiếc xe thiết giáp hiện đại, mà hầu hết được cải tạo lại từ dòng xe thời Liên Xô. Được kỹ sư Việt Nam giúp đỡ gia cố thêm tôn, sơn lại cho đẹp mã, nhưng khả năng tác chiến thì chắc phải xem lại. Theo bạn thì nếu giáp lá cà thì bên nào đi trước? Pháo. Theo ước tính, Campuchia có được 480 khẩu pháo, còn Thái Lan thì có tới 2.600 pháo. Nếu chơi chắc về số lượng, liệu Campuchia có cửa nào chiếm ưu thế hay không? Chưa kể tới việc 480 khẩu pháo của Campuchia toàn là những loại thuộc hàng sản xuất 1900 hồi đó, như GS-3 76 ly, T-Tel 100 ly có từ thời Liên Xô, và mạnh nhất mà Campuchia sở hữu có lẽ là khẩu pháo AR-2, được Anh China cấp cho năm 2022. Dù được đánh giá là khá mạnh, nhưng số lượng lại rất hạn chế. Thái Lan thì trang bị những khẩu pháo chất lượng hơn hẳn. Những loại mạnh nhất phải kể đến như Sisa 155 ly của Pháp, bắn một phát đưa cả tiểu đội về với ông bà mà chưa kịp chia tay người yêu cũ. Hay dòng pháo Esmod 2000 cao cấp nhất của Israel cũng có mặt tại Thái. Pháo tự hành 155 ly M109 của Mỹ cũng nằm trong bộ sưu tập. Ngoài ra, Thái Lan còn có những dàn pháo phản lực tầm xa đến đáng sợ như DTI-1G với tầm bắn lên tới 150 km và được quân đội Thái Lan bắn thành công với loại đạn mới. Thì chỉ còn người hàng xóm mà hó hé, biết đâu là bị sang phẳng, lúc đó không còn sóng điện thoại để ghi âm luôn nhé. Tên lửa. Campuchia sở hữu 450 quả tên lửa vác vai như QW3, FN-16, HN-5, phiên bản SA-7. Chỉ trang bị duy nhất hệ thống phòng không tầm trung KS-1C được China tài trợ, nhưng tầm bắn cũng chỉ khoảng 50 đến 70 km. Dù số lượng tên lửa vác vai đủ để tạo hỏa lực áp đảo trên chiến trường bộ binh, nhưng ở các chiến trường khác thì sao? Trong khi thế giới hiện nay đang bước vào thời kỳ số hóa, những loại vũ khí đơn giản đã dần dần không còn chỗ đứng trong cuộc chơi của hàng công nghệ cao. Đối với đất nước của bà Paetongtarn thì hiện đại hơn, với hơn 300 quả tên lửa chống tăng như FGM-14A Javelin và 240 quả tên lửa phòng không. Và khủng nhất trong dàn tên lửa hệ thống phòng không của Thái là VL-Mika của Pháp. Hệ thống này có thể được triển khai trên mặt đất, trên không và trên các tàu chiến. Bắn một phát là ăn ngay. Chưa kể đến việc Thái Lan còn có các drone tấn công trang bị vũ khí. Đây chính là bước tiến lớn về chiến tranh hiện đại mà Campuchia chưa thể so sánh được với nước láng giềng. Hiện tại thì cả hai nước đều chưa sở hữu tên lửa đạn đạo. Và nếu so về tên lửa thì nước ta đang là trùm ở Đông Nam Á về các loại tên lửa. Bạn nào biết nước ta có được những loại tên lửa nào thì comment bên dưới phần bình luận nhé. Quân đội.
sĩ số quân đội cũng rất quan trọng trong nền quốc phòng của một quốc gia. Theo Reuters và IISS, năm 2024, Campuchia có khoảng 124.300 quân nhân tại ngũ trong lực lượng vũ trang, trong đó số quân chính quy khoảng 75.000 người. Còn tại Thái Lan, đến đầu năm 2025, quốc gia này có khoảng 360.000 quân chính quy, kèm theo 200.000 quân dự bị, và thêm 25.000 lực lượng bán quân sự, tổng cộng khoảng 606.000 người. Nếu tính về quân chính quy, Thái Lan đã nhiều gấp gần 5 lần của Campuchia. Tuy nhiên, số lượng chưa nói lên điều gì các bạn à. Một số hình ảnh lính Thái Lan được truyền tải trên mạng rất ối rồi ôi, nên cũng chưa biết khi ra trận sẽ thế nào. Bạn nhận định gì về vấn đề này thì comment nhé. แล้วคนนี้ล่ะ ยิงปืนค่ะ โอ้โหผ่านนี้ Sức mạnh thủy quân. Thái Lan là quốc gia duy nhất ở Đông Nam Á sở hữu một tàu sân bay là HTMS Chakri Narubat, nên chắc bạn phần nào cũng đoán được sức mạnh thủy quân của họ khủng cỡ nào. Trong khi Hải quân Hoàng gia Campuchia chỉ có khoảng 2.800 quân nhân, trong đó có khoảng 1.500 lính thủy đánh bộ, thì biên chế Hải quân Thái Lan gấp hơn 30 lần với 70.000 quân, lính thủy đánh bộ hơn 23.000 quân. Về tàu chiến, Campuchia chỉ có khoảng 13 tàu tuần tra chiến đấu ven biển cỡ nhỏ. Những loại tàu như Patrol Boat, Small Craft gần như chưa có khả năng thực chiến. Trước đó, Trung Quốc từng hứa cho Campuchia 2 tàu khu trục hạng nhẹ Thai 0560 sẽ bàn giao năm 2025. Vẫn chưa tới tay, nhưng chiến sự đã nổ ra, không biết Trung Quốc có ship hỏa tốc qua kịp hay không. Riêng Thái Lan không chỉ áp đảo về lực lượng quân đội trong cuộc so kè, họ còn sở hữu các chiến hạm cũng khủng hơn. Với hơn 75 tàu chiến chủ lực, bao gồm CVH-911, Thai 053A2, thậm chí có cả FFG 471 tàu hiện đại do Hàn Quốc đóng. Ngoài ra, Thái Lan còn sở hữu hơn 68 tàu tuần tra nhanh, 14 tàu đổ bộ lớn và 14 tàu đổ bộ nhỏ. Về tàu ngầm, Thái cũng đang xây dựng một chiếc Thai S-2060, còn Campuchia thì gần như không thể sở hữu vì không có tiền. Mạng lưới tàu và con người của Thái Lan cho phép phối hợp tác chiến đa nhiệm từ tàu chiến, hàng không hải quân, lính thủy đánh bộ, trong khi Campuchia chỉ chủ yếu giữ vai trò phòng thủ nội vùng. Chính vì vậy, không cần nói, chắc các bạn cũng biết ai sẽ toan nếu hai bên choảng nhau rồi nhé. Với lực lượng vũ khí như vậy, bạn nghĩ bên nào sẽ thắng? Và nếu chiến tranh thật sự xảy ra, thì bạn nghĩ Việt Nam sẽ bên nào? Đồng minh Thái Lan là ai? Và Campuchia là ai? Comment ý kiến của bạn cho mình biết trong phần bình luận nhé! Xin chào và hẹn gặp lại trong những video phân tích chiến sự tiếp theo trên kênh Thế giới hôm nay.